Tôi và chị gái bị đám côn đồ đánh cho tơi tả khắp người, nhưng chẳng có chỗ nào để kêu cứu. Thế là tôi mang theo huy chương công trạng hạng nhất của bố mẹ, quỳ trước cổng khu quân đội. Ai cũng bảo con cái liệt sĩ sẽ được bảo vệ. Nhưng nhà tôi có tận 2 người hy sinh, mà con cái họ lại bị bắt nạt đủ đường. Tôi chẳng cần huy chương, chẳng cần công trạng hạng nhất, tôi chỉ muốn bố mẹ về để đòi lại công bằng cho tôi và chị. Thi đại học xong, tôi giành được học bổng toàn quốc. Tôi háo hức chạy đi chia sẻ tin vui với chị gái. Nhưng vừa đến tiệm hoa, đã thấy chị bị người ta đè xuống đất. Chị bị đánh đến khắp người đầy vết thương. Tôi định lao vào cứu chị, nhưng bị một cô gái trẻ dẫn đầu túm tóc kéo lại. Cô ta vinh váo, tao có người chống lưng. Dám động vào tao, tao cho hai chị em mày tiêu luôn. Chị gái vội ôm tôi vào lòng, che đầu tôi thật chặt. Chị lặng lẽ chịu đựng mấy người kia đấm đá. Đám đó còn đổ thứ nước màu vàng lên người chúng tôi. Rồi trước khi đi còn nhổ mấy bãi nước bọt. Bảo mày giao hoa là tao nể mặt lắm rồi. Dám đòi tiền tao trên địa bàn của tao hả? 2 vạn mà dám báo công an, tao cho người xử luôn hai chị em mày. Chúng tôi bị đè xuống đánh suốt 2 tiếng đồng hồ. Tiệm hoa của chị bị đập tan tành. Tôi khóc nức nở nhìn bóng lưng bọn chúng rời đi. Rồi cẩn thận bò ra từ dưới người chị. Chỉ thấy áo chị bị xé rách tả tơi, toàn thân đầy vết thương, trông yếu ớt như sắp không chịu nổi. Tôi vội gọi ngay 120, đưa chị vào bệnh viện. Chị được đưa vào phòng cấp cứu. Còn tôi chỉ băng bó qua la, rồi cầm báo cáo thương tích định đi báo công an. Nhưng vừa ra khỏi bệnh viện thì bị chặn lại. Là cô gái vừa nãy. Cô ta giật phát báo cáo thương tích của tôi. Tôi định giật lại, nhưng bị cô ta kéo ngã xuống đất. Cô ta xé tan báo cáo thành từng mảnh, rồi giơ chân đạp mạnh lên mặt tôi. Đau thấu xương luôn. Tôi không chịu được mà hét lên. Cô ta đắc ý lên tiếng. Chẳng phải đã cảnh cáo mày đừng báo lên sao? Mày thích bị người ta xử đến thế à? Tao để chị mày, còn sống là may mắn lắm rồi. Lần sau tao không nhẹ nhàng thế đâu. Nói xong, cô ta nhét cái thẻ vào miệng tôi. Số tiền trong này cả đời tụi mày cũng chẳng kiếm nổi. Chị mày chẳng phải vì tiền mà đi dụ dỗ chồng tao sao? Này nhóc, quỳ xuống dập đầu 2 cái. Gọi 3 tiếng chị tha thứ, thì tao bỏ qua cho mày, thế nào? Cô ta cười lớn đầy kiêu ngạo. Tôi nghiến răng, cố chịu đau hét lên, cút đi. Tao không cần tiền bẩn của mày. Tao sẽ khiến mày ngồi tù. Cô ta nghe xong như vừa nghe chuyện hài, cười mãi mới thôi. Rồi vỗ mặt tôi mà nói. Cô bé ngây thơ quá đấy. Hôm nay dù hai chị em mày có chết ở đây, tao cũng chẳng phải ngồi tù. Mày nằm dưới đất lâu thế này, có bảo vệ nào đến giúp mày không? Đúng là ngốc thật. Nói xong, cô ta định bỏ đi. Tôi vội bỏ dậy, dùng cả tay lẫn chân đuổi theo. Tôi túm lấy áo cô ta. Đừng đi, theo tao đến đồn công an. Tao với chị là con liệt sĩ, được nhà nước bảo vệ. Công an chắc chắn sẽ bắt mày. Cô ta hất tay đẩy tôi ra. Cút, đừng làm mất thời gian của tao. Tụi mày mà là con liệt sĩ cái nỗi gì? Cả nhà toàn đồ dỏm. Cô ta đi khỏi. Tôi quay lại tiệm hoa của chị, xem camera mới hiểu đầu đuôi sự việc. Cô ta tên Liễu Như Yên. 3 ngày trước từng đặt hoa một lần. Chồng cô ta đến lấy. Quấy rối chị tôi không được, lại lật lọng bảo chị tôi dụ dỗ anh ta. Tôi giữ lại đoạn camera và đơn hàng, xác nhận không ai theo dõi rồi mới đi. Tôi đến đồn công an, đưa hết bằng chứng đã sắp xếp cho họ. Nhưng chú công an thở dài, thì thầm, nhà họ Liễu là đại gia giàu nhất thành phố, có đầy mối quan hệ. Cháu không thắng nổi đâu, nhưng cháu có bằng chứng mà. Camera ghi rõ ràng rành mạch hết. Chú công an liếc nhìn tôi, thấy tôi cứng đầu, bèn tỏ ra khó chịu. Con bé này, được thôi. Chú nói thế này cho rõ. Chị cháu con, động tay thì coi như đánh nhau, theo tội gây rối trật tự. Chị cháu cũng bắt luôn. Giờ chị ấy đang ở phòng chăm sóc đặc biệt. Cháu muốn chị ấy vào đồn thế này sao? Con bé này lòng dạ ác thật đấy. Tại sao chứ? Như vậy không công bằng. Tôi thất thểu bước ra khỏi đồn công an. Tưởng rằng báo công an là mọi chuyện sẽ ổn. Ai ngờ ngay cả công an cũng chẳng làm gì được chúng. Đúng lúc đó, điện thoại reo lên. Là một số lạ. Tin nhắn hiện lên từng cái một. Ảnh chị tôi bị chúng đè xuống sàn bệnh viện. Chân chị bị bẻ ngược 90 độ. Trước sau đều là đám đàn ông. Tôi tức đến phát điên, liền gọi lại số đó. Liễu Như Yên bắt máy nhanh lắm. Tiếng cười khẩy vang lên.
Thế nào, thấy ảnh rồi chứ? Mày mà còn lằng nhằng nữa, tao sẽ tung ảnh này và cả video lên màn hình lớn khắp thành phố, bảo chị mày là gái đứng đường. Lúc đó tao xem hai chị em mày còn mặt mũi nào mà sống. Tôi nắm chặt điện thoại, gào lên tức giận. Thả chị tao ra. Tao là người muốn báo công an. Có gì thì mày nhắm vào tao đây. Liễu Như Yên cười khùng khục 2 tiếng. Tao nói cho mày biết, mày mà còn dám báo công an, tao sẽ dẫn người quay lại xử chị mày thêm. Tao muốn xem chị mày chịu được mấy lần. À đúng rồi, mày vẫn là học sinh đúng không? Nếu tao tung chuyện chị mày lên diễn đàn trường, sau này hai chị em có hợp sức kiếm tiền dễ hơn không? Liễu Như Yên, mày đừng quá đáng. Tôi chưa kịp nói hết câu, đã nghe tiếng chị gào thét bên kia. Chị Như dùng chút sức lực cuối cùng van nài tôi, Tiểu Mộng, đừng lo cho chị. Con liệt sĩ như chúng ta không thể cúi đầu trước chúng. Khỉ gió, còn sức nói cơ à? Lên thêm 2 người nữa, đừng mà. Đáp lại tôi chỉ có tiếng tút tút khi điện thoại bị ngắt. Chẳng bao lâu sau, bệnh viện gọi đến báo tôi tiền viện phí của chị không đủ nữa. Tôi vội chạy về nhà lấy tiền, nhưng đến ngân hàng thì biết thẻ bị khóa rồi. Ngân hàng bảo chúng tôi có giao dịch bất hợp pháp. Chắc chắn là trò của Liễu Như Yên. Nhưng vết thương của chị không thể trì hoãn. Tôi đành chạy vậy khắp nơi vay tiền. May mà sắp tới có học bổng, ít ra cũng đỡ được chút. Tôi ngồi ngoài phòng IQ đợi giờ thăm, thì thầy phụ đạo gọi điện đến. Tim tôi thoát lại, cảm giác chẳng lành. Giọng thầy buồn rầu vang lên. Lý Mộng, có chuyện này phải nói với em. Học bổng của em bị hủy rồi. Cái gì? Chẳng phải đã công bố xong xuôi rồi sao? Sao lại bị hủy được chứ? Thầy phụ đạo cũng bất đắc dĩ. Thầy hạ giọng, thầy cũng không rõ. Theo lý thì không có vấn đề gì, nhưng cái này là người trên cao trực tiếp yêu cầu hủy bỏ. Lý Mộng, em nghĩ kỹ đi. Gần đây có đắc tội với ai không? Tôi như bị sét đánh ngang tai. Liễu Như Yên muốn đuổi cùng giết tận sao nổi. Tôi nhất định phải khiến cô ta vào tù. Cúp máy thầy phụ đạo xong, tôi vội liên lạc với chú làm ở tòa án. Nghe tôi kể hết, chú đập bàn cái bốp, tức giận không thôi. Thật quá đáng lắm rồi. Cháu yên tâm, chú nhất định sẽ giúp cháu. Chú và tôi suốt đêm sắp xếp lại tài liệu, tìm luật sư hỗ trợ, lại soạn cả đơn kiện, giúp cháu nộp thẳng lên thẩm phán cao nhất của tòa án. Nhưng ai ngờ đâu, tài liệu cháu nộp lên lại bị Liễu Như Yên ném thẳng nguyên đai nguyên kiện trước mặt cháu. Liễu Như Yên nhìn cháu với vẻ khinh khỉnh. Mày có ngốc không vậy? Không thấy ông thẩm phán kia cùng họ với tao à? Ông ấy không bênh người nhà, lẽ nào lại đi bênh mày? Nói xong, Liễu Như Yên lôi ra một tờ giấy thỏa thuận. Tao không rảnh chơi trò trẻ con với mày nữa. Giờ mày ký vào đây. Tao sẽ không truy cứu chị mày nữa, và sẽ có bác sĩ chữa trị cho chị ấy. Nhưng nếu mày còn bám giết không tha, thì không chỉ đơn giản là bị đuổi đi đâu đó đâu nhé. Cô ta gọi mà chẳng ai thèm nhấc máy, rồi ném tờ thỏa thuận vào mặt cháu xong bỏ đi luôn. Trước cổng tòa án, chú đứng đó với gương mặt buồn rầu. Cô thì đứng bên cạnh mắng chú. Giúp cái gì mà giúp lung tung? Tưởng mình là nhân vật to tát lắm hay sao? Giờ mất việc rồi. Coi chú làm sao đây? Nghe xong, cháu siết chặt tờ thỏa thuận trong tay. Cô quay lại nhìn cháu, liếc một cái đầy khó chịu. Đồ sao chổi, hại chớt. Bố mẹ mày rồi đến chị mày, giờ lại quay sang hại cả nhà tao. Con liệt sĩ cái gì chứ? Giúp bao nhiêu lần, chẳng được lợi lộc gì, lại còn rước thêm phiền phức. Cháu thất thểu quay về bệnh viện. Vừa đến nơi đã bị bác sĩ kéo lại. Cháu đi đâu vậy? Gọi điện cũng không nghe. Chị cháu bị nhiễm trùng vết thương, đang sốt, giờ đang cấp cứu. Bọn chú đã cố hết sức, nhưng chị ấy có qua được hay không còn tùy vào chị ấy. Cháu ở bệnh viện canh suốt 1 ngày 1 đêm, mà chị vẫn chưa tỉnh lại. Về nhà, nhìn bức ảnh gia đình treo trên tường, cháu nắm chặt tay lại. Cuối cùng quyết định mở chiếc hộp đó ra. Bên trong toàn là kỷ vật của bố mẹ. 2 huy chương công trạng hạng nhất trong hộp sáng chói mắt. Cháu cầm 2 huy chương lên. Lời chị từng nói lại vang bên tai. Bố mẹ chúng ta đều là liệt sĩ. Sau này nếu Tiểu Mộng gặp khó khăn, có thể tìm các chú bộ đội giúp đỡ. Nhưng đừng lãng phí tài nguyên xã hội. Chúng ta không được làm bố mẹ xấu hổ. Trong bệnh viện, chị vẫn hôn mê chưa tỉnh. Viện phí chưa đóng nổi.
Chú ở tòa án bị đuổi việc, học bổng thì bị xóa tên. Từng chuyện ép cháu phải bước tiếp. Thế là cháu cầm hộp lên, quyết đoán quay người, cháu chuyển mấy chuyến xe. Cuối cùng cũng đến khu quân đội. Nhìn tòa nhà uy nghiêm trước mặt, cháu quỳ ngay xuống trước cổng. Trên người vẫn còn những vết thương chưa chữa. Cháu giơ cao 2 huy chương công trạng. Các chú bộ đội ơi, bố mẹ cháu đã hy sinh vì nước. Các chú bảo con liệt sĩ được nhà nước bảo vệ. Nhưng giờ cháu và chị bị bắt nạt đủ đường. Kẻ xấu thì nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Người bị hại lại chẳng có chỗ kêu oan. Cháu không cần huy chương, không cần công trạng hạng nhất. Cháu chỉ muốn bố mẹ về đòi công bằng cho cháu và chị.